nam diễn viên đa tài sinh năm 1954. Anh vừa là diễn viên, đạo diễn, vừa là ca sĩ và nhà sản xuất phim. Thành Long bước chân vào làng giải trí với thân phận võ sư. Tuy sự nghiệp điện ảnh võ thuật của tài tử vô cùng lẫy lừng, nhưng năng lực thực chiến còn kém. Túy Quyền, Tân Tinh Võ Sư, Sư Đệ Xuất Mã, Tổ Trọng Án là những bộ phim nổi tiếng cùng với tên tuổi của Thành Long. Phan Thiếu Hoàng sinh năm 1973. Từ khi mới 2 tuổi, anh đã tham gia vào phim võ thuật. Với kiến thức sâu rộng, Phan Thiếu Hoàng còn tinh thông nhiều môn phái khác nhau, bao gồm cả võ truyền thống của Trung Quốc và quyền đạo của nước ngoài. Phan Thiếu Hoàng từng đóng phim Thiên Long Bát Bộ, một bộ phim vô cùng ăn khách. Ngoài ra, các bộ phim khác như Tân Ma Nữ Tóc Trắng Truyện, Pháp Vương Nan Tháo cũng làm nên tên tuổi của nam diễn viên. Triệu Văn Trác sinh năm 1972, xuất thân từ một gia đình võ học. Anh có kiến thức về võ thuật, kinh nghiệm diễn xuất cũng rất phong phú. Tuy nhiên, năng lực thực chiến và năng lực diễn xuất là hai phạm trù hoàn toàn khác nhau. Những bộ phim tài tử từng tham gia như Phong Vân, Công Phu Hoàng Đế Vương Thái Ngọc, Hoàng Phi Hồng Chi Vương. Lương Tiểu Long sinh năm 1948, ông lớn lên trong một gia đình nghèo khó. Năm 15 tuổi, Lương Tiểu Long đã bắt đầu làm diễn viên đóng thế. Vốn là người có công phu, thực chiến rất lợi hại. Khi ông quyết đấu với 8 người học trò, cùng lúc ông đánh bại cả 8. Lương Tiểu Long từng tham gia diễn xuất ở bộ phim Trần Chân, Kiếm Hà, Tuyệt đỉnh Cung Phu. Ông cùng với Lý Tiểu Long, Thành Long và Địch Long được gọi là 4 con rồng của ngành diễn xuất Hồng Kông. Ngô Kinh sinh năm 1974 là quán quân võ thuật toàn quốc, đồng thời cũng là đàn em khóa dưới của Lý Liên Kiệt. Con đường phát triển trong sự nghiệp diễn xuất tuy còn rộng mở, nhưng khả năng quyết chiến của Ngô Kinh còn kém. Gần đây nhất, bộ phim Chiến Lang đã tạo nên thành công lớn và đưa tên tuổi của Ngô Kinh lên hàng ngũ ngôi sao hàng đầu của Trung Quốc. Anh là một thiên tài hiếm có của võ giới, nhờ thành tích vốn có cùng nỗ lực bản thân. Lý Liên Kiệt được coi là người đại diện của võ thuật Trung Quốc và công phu hoàng tộc. Những bộ phim lớn mà anh tham gia như Thiếu Lâm Tự, Anh hùng Trung Hoa, Tiếu ngạo giang hồ, Hoàng Phi Hồng, Hoắc Nguyên Giáp. Nhiều lần Lý Liên Kiệt giành được ngôi vị quán quân võ thuật toàn quốc. Cơ sở võ thuật của anh chính là Trường Quyền. Trân Tử Đan là diễn viên người Quảng Đông, sinh năm 1963. Không chỉ có kinh nghiệm thực chiến phong phú, Trân Tử Đan đồng thời cũng là quán quân đấm bốc tự do. Sự nghiệp điện ảnh của anh rất phong phú với những bộ phim như Nam Nhi Tự Cường, Hoàng Phi Hồng 2, Tân Nhà Trọ Long Môn, Truyền Thuyết Chiến Lang, Điệp Vấn. Trần Huệ Mẫn, ngôi sao võ thuật sinh năm 1944, nam diễn viên người Hồng Kông, từng giành được danh hiệu vàng 14K về võ thuật. Năm 39 tuổi, anh thực hiện cú knock-out với một tay đấm chuyên nghiệp đến từ Nhật Bản. Trần Huệ Mẫn đã rất thành công ở những bộ phim như Long Tại Giang Hồ, Sát Nhập Ái Tình Nhai, Thanh Xuân Lục Thủy Hồng Nhật Tử. Lý Tiểu Long, cha đẻ của giải MMA, người sáng chế ra môn phái Triệt Quyền Đạo và có thể sử dụng cương nhị khúc thành thạo đến mức điêu luyện. Chưa dừng lại ở đó, Lý Tiểu Long còn là người đặt nền móng cho ngành điện ảnh võ thuật Hoa ngữ. Ngôi sao sinh năm 1940 này đã trở thành huyền thoại võ thuật Trung Quốc. Sự nghiệp điện ảnh của anh vô cùng rực rỡ với những bộ phim nổi tiếng như Long Tranh Hổ Đấu, Mãnh Long Quá Giang, Tinh Võ Môn, Đường Sơn Đại Huynh. Chu Tỷ Lợi sinh năm 1958 là người có năng lực thực chiến nhất trong màn ảnh Hoa ngữ. Xuất thân từ môn phái karate, năm 1982, Chu Tỷ Lợi trở thành quán quân đấm bốc tự do. Thành tích thực chiến của anh gồm 43 trận thắng, 8 trận thua 3, trong đó có 31 trận thắng knock-out. Anh gia nhập làng giải trí từ khi còn là thiếu niên. Những bộ phim làm nên tên tuổi của tài tử đó là Phi Long Mãnh Tương, Tinh Võ Anh Hùng, Túy Quyền, Con Khỉ Sắt. Bản thân của anh chính là Lý Liên Kiệt.